오늘은 요한복음 6장 40절 말씀으로 오늘 제목은 부활에 대하여 알자라는 제목으로 오늘 말씀을 전하고자 합니다. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng với nhau học lời Chúa trong sách Giăng đoạn 6 câu 40 với chủ đề là cùng tìm hiểu về sự phục sinh. 오늘 말씀을 베트남어로 통역하실 T 지사님입니다. Vâng, mình tên là Ninh Thị Thúy, mình sẽ thông dịch cho mọi người bài giảng ngày hôm nay. 오늘은 한국의 고유 명절인 설날입니다. 그래서 각 가정마다 예배하시는 분도 있을 것이고 또한 어떤 분들은 또 조상들에게 제사를 지내는 가정도 있을 것입니다. Vâng, và hôm nay thì là ngày lễ Tết và truyền thống của một số dân tộc, thì có một số gia đình thì sẽ ngồi lại với nhau để có thể đọc kinh thánh và thờ phượng Chúa cùng với nhau. Nhưng mà cũng có những gia đình thì họ ngồi lại với nhau để rồi thờ cúng ông bà tổ tiên. 그런데 우리가 생각지도 못하여 일찍 죽음을 맞이하여 이곳에 없고 또한 많은 조상들, 형제, 자매들 함께하지 못하는 그런 분들에 대하여 여러분들 한편으로는 아쉬움이 있을 것입니다. Vâng, có một số người thì cũng thấy rất là buồn và tủi thân bởi vì trong gia đình của mình thì có người đã mất và không thể gặp lại được. Hay là chúng ta thấy dịp lễ Tết mà chúng ta không thể gặp lại tổ tiên của mình được. 근데 우리 기독교의 가장 큰 장점은 그런 분들을 만날 날이 있다는 것입니다. Nhưng mà một cái điểm rất là tốt ở trong đạo Cơ Đốc, đạo Tin Lành đấy chính là chúng ta có thể có một cái hy vọng rằng là chúng ta có thể gặp lại tổ tiên của mình sau khi chết. 제가 오늘 질문을 한번 해보겠습니다. 사람이 영원히 사는 존재다. 아니면 사람은 죽으면 끝이다. 이 중에 여러분들 어디에 해당된다 생각하십니까? Và tôi có hai câu hỏi muốn hỏi các bạn. Câu hỏi thứ nhất là các bạn nghĩ xem con người là cái tồn tại sống vĩnh cửu hay là con người chết là hết? Các bạn chọn cái nào trong hai cái này ạ? 어디에 해당됩니까? 예, 영원히 사는 존재라고 대답을 합니다. 그 다음에 한 가지 질문을 한번 더 해보겠습니다. 지금까지 부활한 사람이 있다. 또한 지금까지 부활한 사람이 없다. 둘 중에 어디에 해당된다 생각하십니까? Và câu hỏi vừa rồi thì chúng ta chọn đáp án thứ nhất, đúng nào? Con người là tồn tại vĩnh cửu. Tôi có câu hỏi thứ hai, đấy là từ trước tới giờ có người đã phục sinh hay là các bạn nghĩ rằng là từ trước tới giờ không có ai phục sinh cả? Các bạn chọn đáp án nào? 네. 지금까지 부활한 사람은 아무도 없지만 예수님만 부활을 했지요. Vâng, từ trước đến giờ thì chỉ có một mình Đức Chúa Giêsu là đấng đã phục sinh, đúng không nào? 자, 그러면 하나님은 우리가 영원히 사는 존재를 만들었는데 이 영원히 산다는 것은 부활을 해야만이 영원히 사는 존재가 되는 것입니다. Và con người thì được Đức Chúa Trời tạo dựng là một cái tồn tại sống vĩnh cửu, sống đời đời. Nhưng mà chỉ khi mà chúng ta có thể được phục sinh, tức là chúng ta sống lại, chúng ta mới có thể sống đời đời, đúng không nào? 아버지의 뜻은 어디에 있냐면은 내게 주신 자 중에 하나도 잃어버리지 않고 마지막 날에 다시 살리는 것이 아버지의 뜻이라는 것입니다. Và ý muốn của Đức Chúa Trời là gì ạ? Là phàm ai nhìn con và tin con thì được sự sống đời đời, còn ta sẽ làm cho kẻ ấy sống lại nơi ngày sau rốt. 그래서 하나님은 오늘 우리에게 바라는 것은 여러분들이 영원히 살 하나님과 함께하는 것을 원하는 것입니다. Vâng, và ý muốn của Chúa là gì ạ? Là chúng muốn tất cả chúng ta đều được sống lại và sống cùng với Chúa. 자, 그러면 영원히 살려면 부활을 해야 되는데 오늘 부활은 무엇일까? 또한 언제 부활될 것인가? 또한 부활 후에 무엇을 해야 하는 이 세 개를 가지고 오늘 말씀을 다뤄보고자 합니다. Và nếu mà chúng ta muốn sống lại, đúng không? Muốn sống đời đời thì chúng ta phải phục sinh. Vậy thì hôm nay chúng ta sẽ cùng với nhau tìm hiểu về ba cái chủ đề. Đầu tiên là phục sinh là gì? Thứ hai là khi nào chúng ta sẽ phục sinh? Và sau cái sự phục sinh thì chúng ta sẽ làm gì? 자, 부활이란 무엇인가 하면은 예수께서 이르시되 나는 부활이요 생명이니 나를 믿는 자는 죽어도 살겠고 무로 살아서 나를 믿는 자는 영원히 죽지 아니하리니 이것을 믿느냐? Vâng, vậy thì phục sinh là gì ạ? Trong Kinh Thánh có chép rằng là Đức Chúa Giêsu phán rằng ta là sự sống lại và sự sống. Kẻ nào tin ta thì sẽ sống mặc dầu đã chết rồi. Người có tin điều đó không? 부활이라는 것은 예수님에게 있고 예수를 믿는 자는 영원히 살 수 있는 것을 부활이라고 하는 것입니다. Và cái sự phục sinh á, là ở trong Chúa Giêsu và chỉ có những ai tin Chúa Giêsu thì sau này dù chết thì vẫn có thể được sống lại. 그 다음에 부활은 시공간에 자유한다는 것입니다. Và thứ hai đấy là cái cơ thể phục sinh á, thì chúng ta được tự do về không gian và thời gian.
이날 곧 안식 후 첫날 저녁에 제자들이 유대인을 두려워하여 모인 곳에 문들을 닫았더니 예수께서 오사 가운데 서서 이르시되 너희에게 평강이 있을지어다. 이 말씀을 하시고 손과 옆구리를 보이시니 제자들이 주를 보고 기뻐하더라. Ở trong Kinh Thánh có chép rằng là buổi chiều đội ngày đó là ngày thứ nhất trong tuần lễ, những cửa nơi các môn đồ đều đương đóng lại vì sự dân Giô-đa. Đức Chúa Giêsu đến đứng chính giữa các môn đồ mà phán rằng: Bình an cho các ngươi. Nói đoạn, Ngài giơ tay và sườn mình cho môn đồ xem. Các môn đồ vừa thấy Chúa thì đầy mừng rỡ. 부활이라는 것은 예수님의 죽음에서 살아나서 시공간에 초월하여 다니듯이 자유로운 몸으로 되는 것을 부활체라고 하는 것입니다. Chúa Giêsu sau khi phục sinh thì Chúa có thể đi chỗ này chỗ khác và Chúa được tự do về không gian và thời gian. Và sau khi mà chúng ta phục sinh thì cái cơ thể của chúng ta, cái thân thể phục sinh của chúng ta cũng giống như Chúa vậy. 그 다음에는 부활은 또한 자유로이 먹을 수 있다는 것입니다. Và thứ hai đây là gì? Cái cơ thể phục sinh của chúng ta có thể ăn uống một cách tự do. 예수님께서 이르시되 조반을 먹으라 하시니 제자들이 예수 주님이신 줄 아는 고로 당신이 누구냐 감히 물을 자가 없더라. 예수께서 가셔서 떡을 가져다가 그들에게 주시고 생선도 그와 함께 하시니라. Ở trong Kinh Thánh có chép rằng là Đức Chúa Giêsu phán rằng hãy lại mà ăn, nhưng không một người môn đồ nào dám hỏi rằng ngươi là ai, vì biết quả rằng ấy là Chúa. Đức Chúa Giêsu lại gần lấy bánh cho môn đồ và cho luôn cả cá nữa. 여러분들 부활 후에 먹는 즐거움이 없으면 너무 재미없겠죠? Mọi người, sau khi mà chúng ta phục sinh mà chúng ta không có ăn uống thì chúng ta rất là buồn đúng không nào? 그런데 부활 뒤에도 먹을 수 있다는 것입니다. Vâng, nhưng mà sau khi chúng ta phục sinh thì chúng ta vẫn có thể ăn uống tự do được. 자, 그 다음에는 그러면 부활은 언제쯤 될 것인가? Và thứ hai chúng ta tìm hiểu xem là khi nào thì chúng ta phục sinh. 다니엘서 9장 27절에 그가 장차 많은 사람들과 더불어 한 일해 동안 언약을 굳게 맺고 그가 그 일해의 절반의 제사와 예물을 금지할 것이며 또 포악하여 가증한 것에 날개를 의지하여 설 것이며 또 이미 정한 종말까지 진노가 항폐하게 하는 자에게 쏟아지리라 하였느니라 하니라. Và trong Daniel thì có chép rằng là người sẽ lập giao ước vững bền với nhiều người trong một tuần lễ, và đến giữa tuần ấy người sẽ khiến của lễ và của lễ chay dứt đi, kẻ hủy phá sẽ đến bởi cánh gớm ghiếc và sẽ có sự giận dữ đổ trên nơi bị hoang vu cho đến kỳ sau rốt là kỳ đã định. 자, 여기서 한 일에는 7년을 이야기하는 것입니다. Một tuần lễ ở trong sách Daniel thì có nghĩa là 7 năm. 예, 앞으로 7년 동안이라는 이스라엘과 주변 그 중동 지역에 이렇게 원수같이 지내는 나라들이 평야 조약을 맺는 날이 있다는 것입니다. Và sắp tới thì chúng ta sẽ được thấy một cái sự kiện, đó chính là một cái hiệp ước hòa bình giữa dân Israel và những cái dân tộc xung quanh đó, những cái vùng Trung Đông, là những dân tộc mà có những cái sự không có hợp, tức là có những cái sự tranh cãi với Israel. 그때에 전 3년 반 안에 항충 재앙이 임하는데 5달 동안 안 믿는 사람들에게 임하는 재앙이고, 그러고 나서 중동 지역에 3분의 1이 중동 지역에 있는 사람들 3분의 1이 죽는 중동 전쟁이 일어난다고 이야기하고 있습니다. Và sau khi mà hiệp ước hòa bình được ký kết thì sẽ có một cái tai ương ở châu chấu trong vòng 5 tháng ở cái khu vực đó, và tiếp đó là sẽ có một cái chiến tranh ở vùng Trung Đông, trong đó thì sẽ có 1/3 số người sẽ bị chết. 그러면 마지막 나팔인 7째 나팔이 불기 시작하는데 이때에 예수님께서 공중 강림하셔서 낙원에 있는 사람과 땅에 있는 사람을 공중으로 데리고 갈 부활의 시간이 있다는 것입니다. Và sau khi những cái sự việc đó kết thúc thì Chúa Giêsu sẽ giáng lâm ở trên không trung cùng với những người đang sống ở trên đất mà tin Chúa, cùng với những người mà ngày xưa đã tin Chúa mà chết đi đang sống ở trong khu vực gọi là Paradis. 그 다음에 이 땅에 부활되지 못하고 휴거되지 못하고 남는 사람들은 저 그리스도의 세계 단일 정부죠. 거기에게 오른손에 칩을 넣어야만이 매매를 할 수 있는 시대가 전개되는데, 이 3년 반이 끝나고 나면은 예수님께서 공중에 가셨던 자들과 함께 지상으로 내려와서 지상에서 주님을 기다리는 자들과 함께 부활할 지상 재림이 있을 때, 그때 부활의 사건이 또 있습니다. Và sau khi mà chúng ta phục sinh lần thứ nhất với Chúa Giêsu ở trên không trung như vậy rồi thì sẽ có 3 năm rưỡi
thì những cái người không tin Chúa sẽ sống lại, sẽ vẫn sống ở trong 3 năm rưỡi đó. Thì khi đó là họ sẽ phải gắn dấu vào con thú này và dấu mua bán thì họ mới có thể mua bán được, và thời đại đó chính là cái thời đại mà Antichrist sẽ trị vì. Và sau khi cái thời đại đó kết thúc thì Chúa Giêsu sẽ tái lâm lại trên đất này cùng với những cái người mà Chúa đã cất lên trên trời rồi. 자, 그래서 이 부활에 대하여 고린도전서 15장 51, 52절에 증거하고 있는데요. Và trong Kinh Thánh ở trong Cô-rinh-tô nhất đoạn 15 thì có chứng cớ của sự phục sinh như sau. 보라 내가 너희에게 비밀을 말하노니 우리가 다 잠잘 것이 아니요 마지막 나팔의 순식간에 호련히 다 변화되리니 나팔 소리가 나매 죽은 자들이 썩지 아니할 것으로 다시 살아나고 우리도 변화되리라. Có chép rằng là đây là sự mầu nhiệm tôi tỏ cho anh em, chúng ta không ngủ hết nhưng hết thảy đều sẽ biến hóa. Trong giây phút, trong nháy mắt, lúc tiếng kèn chót, vì kèn sẽ thổi, tiếng kẻ chết đều sống lại, được không hay hư nát và chúng ta đều sẽ biến hóa. 여기서 마지막 나팔은 7채 나팔을 이야기하고 있는 것입니다. Tiếng kèn chót ở đây chính là cái tiếng kèn thứ 7 ở trong Khải Huyền. 그 다음에 부활 사건에 대하여 또 데살로니가 전서 4장 16, 17절에 증거하고 있는데요. Và chứng cớ của sự phục sinh cũng được tìm thấy ở trong sách Thessalonica nhất. 주께서 호령과 천사장의 소리와 하나님의 나팔 소리로 친히 하늘로부터 강림하시리니 그리스도 안에서 죽은 자들이 먼저 일어나고 그 후에 우리 살아남은 자들도 그들과 함께 구름 속으로 끌어올려 공중에서 주를 영접하게 하시리니 그리하여 우리가 항상 주와 함께 있으리라고 말씀하십니다. Có chép rằng là vì sẽ có tiếng kêu lớn và tiếng của thiên sứ lớn cùng tiếng kèn của Đức Chúa Trời, thì chính mình Chúa ở trên trời giáng xuống. Bây giờ những kẻ chết trong đấng Christ sẽ sống lại trước hết. Kế đến chúng ta là kẻ sống mà còn ở lại sẽ cùng nhau đều được cất lên với những người ấy giữa đám mây, tại nơi không trung mà gặp Chúa. Như vậy chúng ta sẽ ở cùng Chúa luôn luôn. 여기서는 낙원에서 기다리고 있는 죽은 성도들이 먼저 부활되고 그 다음에 우리가 끌어올려서 부활하게 된다는 것입니다. Và những người đầu tiên là được cất lên đó chính là những người đã tin Chúa và đã chết trước chúng ta. Họ đang ở nơi Paradis. Sau đó thì chúng ta là những người đang tin Chúa và sống trên đất này sẽ được Chúa cất lên. 그래서 성경에는 첫째 부활에 참여하는 자들에 대하여 이야기하고 있는데요. Và trong cái thánh ghi chép rất là rõ ràng về những cái người sẽ được tham dự vào cái sự phục sinh lần thứ nhất. 지금까지 예수를 믿어 죽어 낙원에서 기다리는 사람과 그 다음에 지금 살아서 공중 강림에 참여할 사람과 또한 예수님의 지상 재림하실 때 참여할 세 분류의 사람을 이야기하는 것입니다. Và đó chính là những cái người mà từ trước đến giờ họ đã chết, nhưng mà trước đó thì họ đã tin Chúa Giêsu, hiện tại bây giờ thì họ đang chờ ở trong cái khu gọi là Paradis. Và tiếp theo là những người như chúng ta còn sống và tin Chúa Giêsu, và nữa là những người sẽ tham gia vào tái lâm của Chúa ở trên đất này. 자, 그러면 부활 후에는 무엇을 할까요? Và vậy thì sau khi phục sinh thì chúng ta làm gì mọi người? 아는 사람 있습니까? Có ai biết không ạ? 막연하게 신앙생활 했죠. Chúng ta chỉ đi nhà thờ mà không biết gì đúng không? 자, 부활한 사람들이 하는 거에 대하여 이야기하고 있습니다. Và trong cái thánh này có chép là những cái người phục sinh rồi thì họ sẽ làm cái gì? 또 내가 보좌들을 보니 거기에 앉은 자들이 있어 심판하는 권세를 받았더라. 또 내가 보니 예수를 증언한가 하나님의 말씀 때문에 목배임을 당한 자들이 영혼들과 또 짐승과 그의 우상에게 경배하지 아니하고 그들의 이마와 손에 그의 별을 받지 아니한 자들이 살아서 그리스도와 더불어 1000년 동안 왕노로 타니. Trong Khải Huyền thì có chép rằng là tôi lại thấy những ngai và những người ngồi trên ngai được quyền xét đoán. Kế đó tôi thấy linh hồn những kẻ đã phải chết chém vì sự làm chứng cho Đức Chúa Giêsu và vì lời Đức Chúa Trời, linh hồn những kẻ chẳng thờ lại con thú cùng hình tượng nó, chẳng nhận dấu hiệu của nó hoặc trên trán hoặc trên tay. Các người ấy được sự sống và được trị vì với Đấng Christ trong 1000 năm. 이 천년의 시간은 이 땅에서 이루어지는 것입니다. Và cái vương quốc 1000 năm ấy nó sẽ được hình thành ở trên đất này. 그러면 첫째 부활에 참여한 자들, 아까 우리가 두 분류 이야기를 했지요. 그들이 이 땅에 사는 사람들을 예수님과 함께 왕로로 통치를 하게 된다는 것입니다.
Vâng, và như vậy chúng ta đã học là những cái người mà họ được tham dự vào cái sự phục sinh lần thứ nhất cùng với Chúa Giêsu á, thì chính những cái người đó họ có thân thể phục sinh và họ sẽ được cai trị ở trong vương quốc 1000 năm. 그래서 우리가 통치자들은 어떻게 성경 말씀을 많이 알아야 같이 하겠죠. Vậy thì chúng ta sẽ phải biết và hiểu biết những cái công việc của những cái người được cai trị trên đất này thì chúng ta mới biết để chúng ta sau này chúng ta làm việc ở trong vương quốc 1000 năm đúng không nào? 그래서 여러분들 성경을 아는 것에 힘써서 더 알기를 원합니다. Và tôi hy vọng rằng là các bạn sẽ cố gắng dùng hết sức của mình để tìm hiểu và tìm biết về lời của Chúa. 자, 그러면은 천년이 끝나고 나면은 이 땅 위에 백보자 심판이 있게 됩니다. Và sau khi mà vương quốc 1000 năm kết thúc thì sẽ có một sự phán xét tại tòa án trắng. 이 백보자 심판에는 천체 부활에 참여한 자들은 해당이 안 되고 바로 영원한 천국의 예루살렘에 하나님과 함께하는 자들입니다. Và những người mà được phục sinh trong lần thứ nhất á, thì sẽ không bị phán xét tại tòa án trắng mà họ sẽ được dự vào nước thiên đường đời đời của Chúa. 그러면 이 땅에서 천년을 살던 사람들은 아기 낳고 이렇게 천년을 살게 될 건데요. 그들은 행위에 따라 백보자 심판에서 심판을 받게 됩니다. Và những cái người mà họ sống ở trong vương quốc 1000 năm á, họ vẫn sinh con đẻ cái thì những cái người đó sẽ bị phán xét bởi việc làm của mình. 그 다음에는 창세부터 지금까지 예수를 믿지 않고 하나님 말씀에 거역하여 죽었던 지금의 음부에 대기하고 있는 사람들은 Và cuối cùng thì những cái người mà họ đã chết rồi và trước đây họ không hề tin Chúa và họ đang ở âm phủ chờ đợi sự phán xét. 다 살려낸다는 것입니다. Và Chúa sẽ sống lại những người đó. 우리가 영으로 지옥에 가면은 별로 걱정이 없죠. Nếu mà chúng ta chỉ chết về phần linh hồn và vào địa ngục á, thì cũng biết thấy bình thường đúng không nào? 그런데 이들을 어떻게 심판의 부활로 육체를 가져서 살려낸다는 것입니다. Thế nhưng mà vào ngày cuối cùng thì Chúa sẽ làm cho họ sống lại và sống cả cái thân thể phục sinh và cho họ vào địa ngục. 여러분 이래도 예수를 믿지 않겠습니까? Các bạn biết điều này rồi mà các bạn vẫn không tin Chúa Giêsu hay sao? 이들이 영과 육을 가지고 영원한 지옥을 가게 된다는 것입니다. Vâng, những người đó thì sau này họ sẽ phải giữ cả cái tâm hồn và cái thể xác của mình và linh hồn của mình phải vào địa ngục. 그래서 하나님 아버지의 뜻은 아들을 보고 믿는 자마다 영생을 얻는 것이니 마지막 날에 내가 이들을 다시 살려내리라고 말씀하십니다. Và vậy thì ý muốn của Đức Chúa Trời là gì ạ? Là ai nhìn con và tin con thì được sự sống đời đời. Còn ta sẽ làm cho kẻ ấy sống lại nơi ngày sa rốt. Ý muốn của Đức Chúa Trời chính là cho chúng ta sống lại nơi ngày cuối cùng. 그러면 믿음은 어디에서 오나? Và vậy thì đức tin đến từ đâu các bạn nhỉ? 이 예언의 말씀을 읽는 자, 듣는 자, 그 가운데 기록한 것을 지키는 자는 복이 있나니 때가 가까움이라고 말씀하십니다. Trong ngày huyền thì có chép rằng là phước cho những kẻ đọc cùng những kẻ nghe lời tiên tri này và giữ theo điều này đã viết vì giờ đã đến gần rồi. 여러분들 성경 말씀을 읽고 그 다음에 이렇게 설교할 때 듣고 또한 그 말씀을 지킬 때 여러분들에게 부활의 생명체로 변화된다는 것입니다. Vâng, bằng cái việc là chúng ta tự đọc lời Chúa rồi chúng ta lắng nghe lời Chúa thông qua những cái bài giảng như thế này và chúng ta giữ những lời Chúa thì chúng ta sẽ có được cái sự phục sinh nơi ngày cuối cùng. 자, 그러면 우리가 다 함께 부활에 참여해야 되겠는데요. 예수께서 이르시되 나는 부활이요 생명이니 나를 믿는 자는 죽어도 살겠고 무로 살아서 나를 믿는 자는 영원히 죽지 아니하리니 이것을 믿느냐? Và vậy thì chúng ta phải là những người sẽ tham dự vào cái sự phục sinh đúng không nào? Ở trong Kinh Thánh có chép rằng là Đức Chúa Giêsu phán rằng ta là sự sống lại và sự sống, kẻ nào tin ta thì sẽ sống mặc dầu đã chết rồi, ngươi có tin không? 여러분들 오늘 설날이라 또한 우리와 함께하지 못한 자들을 위하여 슬퍼하지 마십시오. Và ngày hôm nay là ngày lễ Tết đúng không? Nhiều khi chúng ta buồn vì là không có những cái người thân yêu chúng ta ở bên cạnh, nhưng chúng ta đừng quá buồn vì điều đó nha. 먼저 그들이 부활되고 그 다음에 우리가 같이 부활되기 때문에 우리가 그들보다 앞서지는 못하는 것입니다. Vâng, và sau này thì khi vào cái ngày sau rốt thì là những cái người đã chết trước chúng ta rồi họ sẽ sống lại trước và sau đó chúng ta cũng sẽ sống lại và chúng ta được gặp nhau ở đó nha các bạn. 우리 이 날을 기대하며 우리가 소망을 가지고 또 한 해도 행복하게 또 힘차게 전전하기를 바라겠습니다. Và tôi hy vọng rằng là chúng ta sẽ có cái niềm hy vọng chúng ta được gặp lại nhau nơi ngày cuối cùng đó và chúc các bạn một năm mới đầy bình an, đầy phước hạnh, an khang thịnh vượng. 감사합니다. Xin cảm ơn ạ.